Happy New Year, chúc đại gia đình năm mới vui vẻ 2023. Hôm nay bắn rất là đẹp ha đại đình ha. Hồi 30 tháng 4 bắn khói không, mà hôm nay bắn rất là đẹp. Chúc bà con cô bác mình năm mới Quý Mão 2023 sức khỏe dồi dào, vạn sự như ý, vạn sự lành ha đại đình ha. Em cảm ơn đại đình rất là nhiều đã đồng hành với em trong suốt những cái thời gian qua. Happy New Year đại gia đình. Khách sạn MIệu N họ mở đèn, họ cao đao đếm ngược cả đại đình. Hôm nay thì bắn pháo hoa rất là đẹp.